Bây giờ là chú chuẩn bị chơi game đêm. Các cháu ở tuổi các cháu là thích chơi game đêm lắm, trốn cha trốn mẹ, trùm chăn trùm gối để xem chú, với lại thích chơi game. Không được chơi game phải cầm điện thoại xem chú đúng không? Thèm vãi đái à đúng không? Chú không cho các cháu chơi đâu. Ở cái tầm của các cháu ấy mà bị bố mẹ đánh cho thì to đít nhá. Đi ngủ đấy các cháu, sáng mai xin tiền bố mẹ nhá. Ăn sáng 5.000 thì ăn 2.000 thôi, 3.000 đút lợn. Đút lợn khi nào nhiều thì là nhiều, to thì là to. Đập lợn ra donate cho chú nhá. Ok, đi ngủ đi cháu.